Trong cộng đồng những người tập gym, có một nỗi lo không được nói ra thành lời, nhưng lại tồn tại rất dai dẳng. Nó không nằm trong giáo án tập, không được ghi trên bảng macro dinh dưỡng, cũng chẳng ai thật sự muốn đem ra bàn luận công khai. Thế nhưng, ở đâu đó giữa những buổi tập mệt mỏi, những ngày cảm thấy cơ thể không sung, câu hỏi ấy lại lặng lẽ xuất hiện: liệu thủ dâm có đang âm thầm phá hỏng quá trình tăng cơ của mình hay không? Nỗi lo này không phải vô cớ, nó được nuôi dưỡng bởi những mẩu thông tin rời rạc, những lời truyền miệng, những trải nghiệm cá nhân chưa được giải thích đúng cách. Có người kể rằng sau khi xả, họ thấy uể oải hơn. Có người tin rằng kiêng khem giúp họ tập trung và mạnh mẽ hơn trong phòng tập. Và thế là thủ dâm dần bị gắn cho một vai trò mà nó chưa bao giờ được khoa học xác nhận: kẻ đánh cắp năng lượng, kẻ làm tụt testosterone, kẻ khiến cơ bắp không thể phát triển. Nhưng cơ thể con người không vận hành bằng cảm giác. Nó vận hành bằng sinh lý, hormone, hệ thần kinh và những cơ chế đã được nghiên cứu suốt hàng chục năm. Để trả lời câu hỏi thủ dâm có làm mất cơ không, cần phải rũ bỏ những định kiến cảm tính và quay về với cách mà cơ thể thực sự hoạt động. Trước hết, cần nhìn nhận thủ dâm đúng bản chất của nó. Đây là một hành vi sinh lý phổ biến, xuất hiện ở cả nam lẫn nữ ở mọi độ tuổi trưởng thành. Trong lịch sử, thủ dâm từng bị xem là lệch lạc, bệnh hoạn, thậm chí là nguyên nhân của suy nhược cơ thể hay rối loạn tâm thần. Tuy nhiên, những quan điểm đó phần lớn xuất phát từ niềm tin đạo đức và sự thiếu hiểu biết về sinh lý học, chứ không dựa trên bằng chứng khoa học. Y học hiện đại nhìn nhận thủ dâm như một hành vi tình dục bình thường, không gây hại, miễn là nó không trở thành hành vi ám ảnh, cưỡng chế hay làm gián đoạn đời sống cá nhân. Quan trọng hơn, không có bất kỳ bằng chứng khoa học nghiêm túc nào cho thấy thủ dâm trực tiếp gây tổn hại đến cơ bắp hay làm cản trở quá trình phát triển hình thể. Một trong những lập luận phổ biến nhất được dùng để buộc tội thủ dâm là việc xuất tinh làm mất protein. Lập luận này nghe qua rất hợp lý. Protein là nguyên liệu xây dựng cơ bắp, mà tinh dịch có chứa protein. Vậy mỗi lần xuất tinh chẳng phải là cơ thể đang mất đi vật liệu xây dựng hay sao? Tuy nhiên, sinh lý học không đơn giản như một phép trừ cơ học. Lượng protein trong tinh dịch là rất nhỏ, chỉ vào khoảng vài phần 10 gram cho mỗi lần xuất tinh. Con số này trở nên gần như vô nghĩa khi đặt cạnh lượng protein mà một người tập luyện hấp thụ mỗi ngày. Chỉ một bữa ăn bình thường đã cung cấp lượng protein cao gấp hàng chục, thậm chí hàng trăm lần so với lượng mất đi đó. Quá trình tăng cơ không phụ thuộc vào những dao động vi mô như vậy, mà phụ thuộc vào cân bằng protein tổng thể trong nhiều ngày, nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng. Cơ bắp không được xây dựng hay phá hủy bởi một khoảnh khắc đơn lẻ, nó là kết quả của sự tích lũy lâu dài. Nếu chỉ một lần xuất tinh cũng đủ làm mất cơ, thì cơ thể con người đã không thể tồn tại bền bỉ như nó đang làm. Tuy nhiên, vấn đề khiến nhiều người thực sự lo lắng không nằm ở protein mà ở testosterone. Testosterone từ lâu đã được xem như biểu tượng của sức mạnh nam giới, của khả năng tăng cơ, của hiệu suất thể chất. Và chính vì vai trò quan trọng đó, hormone này thường xuyên bị đưa vào tâm điểm của mọi cuộc tranh luận liên quan đến tập luyện và tình dục. Có một sự thật cần được làm rõ ngay từ đầu: testosterone trong cơ thể không phải là một đường thẳng ổn định. Nó dao động liên tục trong ngày, chịu ảnh hưởng của nhịp sinh học, giấc ngủ, mức độ stress, dinh dưỡng và rất nhiều yếu tố khác. Sau khi xuất tinh, testosterone có thể giảm nhẹ trong thời gian ngắn. Nếu có biến động thì cũng nằm trong dao động sinh lý bình thường. Nhưng sự giảm này nhỏ đến mức không có ý nghĩa sinh học đối với quá trình xây dựng cơ bắp. Cơ thể nhanh chóng điều chỉnh và đưa nồng độ hormone trở lại mức cân bằng ban đầu. Không có nghiên cứu nào cho thấy thủ dâm hay quan hệ tình dục làm giảm testosterone một cách kéo dài. Những biến động, nếu có, chỉ mang tính tạm thời và không đủ để tác động đến quá trình hypertrophy, tức là sự phát triển kích thước của sợi cơ. Việc gán cho thủ dâm vai trò kẻ giết testosterone là một sự phóng đại không dựa trên dữ liệu khoa học. Một số nghiên cứu từng ghi nhận rằng việc kiêng xuất tinh trong thời gian ngắn có thể làm testosterone tăng nhẹ. Thông tin này thường bị trích dẫn một cách thiếu bối cảnh, khiến nhiều người tin rằng kiêng khem là con đường dẫn đến sức mạnh và cơ bắp. Tuy nhiên, điều mà những nghiên cứu đó không chứng minh được là mối liên hệ giữa sự tăng testosterone tạm thời này với khả năng tăng cơ thực tế. Sự tăng nhẹ, ngắn hạn đó không đủ lớn, không đủ lâu để tạo ra khác biệt có ý nghĩa trong phòng tập. Nếu testosterone cao trong thời gian ngắn là yếu tố quyết định, thì chỉ cần ngủ đủ giấc hoặc giảm stress, nhiều người đã có thể tăng cơ vượt trội mà không cần thay đổi gì khác. Thực tế, quá trình phát triển cơ bắp phức tạp hơn rất nhiều và không thể bị chi phối bởi một biến số đơn lẻ. Vậy tại sao rất nhiều người lại cảm thấy mệt mỏi sau khi thủ dâm và từ đó suy ra rằng họ đã mất năng lượng? Câu trả lời nằm ở hệ thần kinh chứ không phải ở cơ bắp. Sau khi đạt cực khoái, cơ thể kích hoạt hệ thần kinh phó giao cảm, đưa cơ thể vào trạng thái thư giãn, nghỉ ngơi. Nhịp tim chậm lại, huyết áp hạ,
não tiết ra các chất dẫn truyền thần kinh như serotonin và oxytocin, tạo cảm giác dễ chịu và buồn ngủ, cảm giác mệt khác mất sức sinh học. Đây là phản ứng sinh lý hoàn toàn bình thường, giống như cảm giác thư giãn sau một bữa ăn no hay một buổi massage. Nếu trong trạng thái đó, một người cố gắng lao vào tập luyện cường độ cao, họ có thể cảm thấy thiếu tập trung hoặc không đạt hiệu suất tối ưu, nhưng điều này không có nghĩa là cơ bắp của họ đã bị tổn hại. Nó chỉ đơn giản là cơ thể đang ưu tiên nghỉ ngơi. Vấn đề nảy sinh khi cảm giác mệt mỏi này bị hiểu sai. Thay vì nhìn vào bức tranh toàn cảnh, bao gồm giấc ngủ, mức độ stress, thời điểm tập luyện và dinh dưỡng, nhiều người chọn cách đổ lỗi cho một hành vi sinh lý dễ bị gán ghép. Thủ dâm trở thành vật tế thần cho những vấn đề vốn dĩ phức tạp hơn rất nhiều. Khi một người tập luyện mãi không tiến bộ, nguyên nhân hiếm khi nằm ở đời sống tình dục. Phần lớn trường hợp, vấn đề nằm ở 4 yếu tố cốt lõi: thiếu ngủ, stress kéo dài, dinh dưỡng không đủ và chương trình tập luyện không phù hợp. Thiếu ngủ có thể làm giảm testosterone nhiều hơn bất kỳ lần xuất tinh nào. Stress mãn tính làm tăng cortisol, một hormone có khả năng ức chế quá trình tăng cơ. Ăn thiếu năng lượng khiến cơ thể không có nguyên liệu để xây dựng mô mới, và tập luyện không có sự tiến triển khiến cơ thể không có lý do sinh học để thích nghi và phát triển. Không yếu tố nào trong số này được giải quyết bằng việc kiêng thủ dâm. Ngược lại, việc ám ảnh với chuyện kiêng khem đôi khi còn làm tăng stress, tạo cảm giác tội lỗi và khiến mối quan hệ với cơ thể trở nên tiêu cực hơn. Tất nhiên, điều này không có nghĩa là thủ dâm luôn vô hại trong mọi hoàn cảnh. Bất kỳ hành vi nào nếu trở nên lạm dụng, ám ảnh hoặc được sử dụng như một cách trốn tránh stress đều có thể gây ra vấn đề. Khi thủ dâm gắn liền với cảm giác mất kiểm soát, khi nó chiếm quá nhiều thời gian và năng lượng tinh thần, hệ quả có thể là mệt mỏi, giảm động lực, giảm tập trung và thậm chí là suy giảm ham muốn tình dục trong các mối quan hệ thực tế. Tuy nhiên, cần phân biệt rõ đây là vấn đề về hành vi và tâm lý, không phải vấn đề về sinh lý cơ bắp. Những hệ quả này không đến từ việc mất hormone hay mất cơ, mà đến từ cách hành vi đó được lặp lại và cảm xúc đi kèm với nó. Việc đánh đồng hai khía cạnh này chỉ làm gia tăng hiểu lầm và lo âu không cần thiết. Một điểm thú vị là nhiều người cho rằng khi họ kiêng thủ dâm, họ cảm thấy tập trung hơn. Trải nghiệm này có thể là thật, nhưng nguyên nhân thường không nằm ở hormone. Khi một người quyết định kiêng, họ thường đồng thời thay đổi nhiều hành vi khác. Họ đi ngủ sớm hơn, tập trung hơn, có cảm giác kiểm soát bản thân tốt hơn và đặt ra mục tiêu rõ ràng hơn. Chính những thay đổi này mới là thứ tạo ra khác biệt trong phòng tập. Cuối cùng, câu hỏi thủ dâm có làm mất cơ không phản ánh nhiều hơn một nỗi lo về cơ bắp. Nó phản ánh mối quan hệ của con người với cơ thể mình, với tình dục và với những niềm tin được truyền lại mà không phải lúc nào cũng đúng. Cơ thể con người không mong manh đến mức chỉ một hành vi sinh lý bình thường cũng có thể phá hủy thành quả tập luyện. Điều thực sự cản trở tiến bộ thường là sự hiểu sai về chính cơ thể mình. Nếu bạn muốn hiểu cơ thể mình hoạt động ra sao và tập luyện dựa trên khoa học chính thống, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo về sức khỏe, vận động và hiệu quả tập luyện lâu dài. Nội dung video mang tính tham khảo và giáo dục, được tổng hợp từ các nghiên cứu khoa học, không thay thế tư vấn y tế, chẩn đoán hoặc điều trị. Mỗi cá nhân có thể phản ứng khác nhau với tập luyện.